Về quê ăn Tết nè anh em ơi. Anh ba anh tư đi với tôi mà về quê ăn Tết ở nơi đây. Nhộn nhịp lắm là cái Tết ở miền Tây. Thăm quê ngoại và chị hai đang nấu ăn. Còn chú ba thì cắt lá cô tứ giờ đậu xanh. Để tôi thăm anh hàng xóm nè. Bên kia sông anh Bảy đang chèo lái. Bập bình dập dình con đò và kéo chày. Anh chuẩn bị đánh cá cho giờ mình lên vỏ lại. Ra chợ giao bán cô năm cuối này ngó ai. Ê vợ mày khỏe không? Tết tới rồi còn ăn chậm khoai không cha nội. Về quê ta có chợ bông và bánh tét. Mọi người đi chợ nhộn nhịp và sắm Tết. Tôi thì chuẩn bị cho Út có quần áo mới. Nhiều bao lì xì để có tiền đã đi chơi. Đêm nay nhà ta đón giao thừa cùng cả làng. Năm mới phát tài được thêm nhiều may mắn. Dạng sự bình an cho cuộc sống ta ngay thẳng. Tiền vô ào ào túi của tôi chắc đầy đặn. Vậy là khoái rồi đó. Là Tết miền Tây thằng nào mà không khoái. Tết nay xin vầy ngoại và ngồi ngóng ai. Vài ba đứa nhỏ trong tôi diệt từ hồi sớm. 20 đồng bánh chất bánh dày mẹ tôi mừng từ sớm hơn. Quét dọn bàn tiên tao ông bà tổ tiên cùng đón Tết. Tiếng ông táo về trời đừng có quên bộ tam sến. Năm bằng quýt không phải chuẩn bị ít hoa quả đêm giao thừa. Cầu vừa đủ xài qua năm mới làm ăn lớn. Xuân này con về con đã lớn khôn rồi tía. Thịt con hộp dịch mà mẹ nấu từ hồi khuya. Lì xì cho ngoại thì ngoại nói đâu gần đâu. Con chúc cho ngoại ngoại phải sống lâu thật lâu. Tết là Tết, Tết quê tôi ở miền Tây. Người đi về miền Trung ra miền Bắc vô miền Nam. Cho nên là dù đi đâu thì có lẽ ai cũng nhớ về chung vui bên gia đình. Thằng Tết mới dùng hôn quê. Ôi tuổi thơ là chàng trời. Tía má mong còn ngày về. Về đây con về đây. Mừng ngày Tết trên tấm quê tôi. Ngày mừng thơ quê sáng xuân tươi. Đào em thơ quê áo mới. Chạy cùng tăng quê thơ hoa. Mừng ngày Tết trên tấm quê tôi. Người ra chung ra vắng vô nam. Dù đi đâu ai cũng nhớ quê chung vui đêm ra. Để tôi kể cho nghe nhà tôi mới sắm thêm cây mai vàng. Đào xanh đỏ xếp thành hai hàng. Đón Tết miền Tây ở sao rộn ràng. Mong sao cho năm nay luôn được bình an. Vui xuân năm nay ta cùng hát lên. Ly xì bao đỏ cũng phải ác thêm. 12 giờ ngay đêm 30 xem pháo hoa. Sáng mai mùng 1 đón người sân nhà. Mong cái năm con gà được giao to. Tết năm nay tôi muốn khác những năm rồi. Tôi muốn sự nghiệp thăng tiến may mắn sẽ đâm chồi. Tôi muốn anh em nào giỏi thì chúng ta đi học hỏi. Nhai hàm răng mà cười ta nói vui thì thôi. Ở bên kia mấy chú vừa nhậu xong. Còn bên đây bầu cua đã gầy sòng. Những lời chúc xuân những cái ôm thật lòng. Bởi vì tôi yêu cái đất miền Tây ta mặn nồng. Tôi nói thiệt lòng đó. Dưa hấu đỏ bánh dày và bánh chưng. Áo dài khăn đóng xuống phố hái lộc xuân. Năm hết Tết đến chúc nhà nhà luôn phơi phới. Bỏ lại ưu phiền 27 bước tiến mới. Thôi thôi qua nhà tôi nhậu quay lại chơi nè mấy anh ơi. Tất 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 t